Học dốt toán là cảm giác như thế nào? Ôi trời ơi, mình ra nè mọi người. Trời ơi, sao những bài này dễ quá vậy? Ê, câu này mày ra nhiêu vậy? Tao ra 800 á. Ủa chứ bài này mày ra nhiêu? Tao ra 3.590. Hình như có gì sai sai ở đây đúng không ta? Câu này lớp mình hiểu hết rồi đúng không? Dạ hiểu. Ủa mày hiểu như thầy giảng thiệt hả? Không. Từ bắt đầu với thầy với tao mày hiểu chữ nào không? 1 cộng 1 bằng 2, 2 cộng 2 bằng 4, 4 cộng 4 là 8, 8 cộng 4 10. Đây bây giờ em dùng cái trang của Pháp nè. Mystical Demetulite. 1 cộng 1 là bằng 2. Ủa rớt bút rồi, phải lượm mới được. Ê mày, bữa nay có tiết toán không? Bữa nay không có toán nha mày. Yeah, không có toán. Ê lộn, hôm nay 4 tiết toán lận. Bây giờ thầy sẽ gọi một bạn lên bảng làm bài ha. Thầy sẽ gọi bạn Niêm Phạm đi.